Hiếu. Hello, chào anh. Chào và cảm ơn Hiếu đã nhận lời đến với Bar Stories. Rất là vui và cảm ơn Hiếu đã nhận lời đến với Bar Story. Chúc mừng Hiếu vì đã quay trở lại Việt Nam và có được một công việc rất là truyền cảm hứng. Và tớ xin thực sự rất bất ngờ mình có thể được trò chuyện với Hiếu PC ở tại đây ở trong Bar Stories. Để nói một chút về cái không gian này nha. Cái không gian này là của R102. Khi mà nghe đến R102 em có nghĩ đến cái gì? Nó là một cái starter code ở trong, nếu mà trong cái HT trong ngữ máy tính đó, nó là một cái HTTP 102 là đang ở trạng thái processing, mà cái này nó rất là hiếm. Nếu mà search trong Google á, nó là một cái pretty rare starter code, rất là hiếm. Nó cũng là cái ý nghĩa của cái quán này. Em nghĩ cái người mà xây dựng lên cái quán này họ có biết am hiểu về computer, em nghĩ vậy. Có thể là một hacker. Thì ở đây là một cái club, cái quán bar mới mở ở 226 Đề Thám. Theo Dustin được biết là các bạn đang mở cửa thứ 6, thứ 7 buổi tối. Thứ 6 thì chơi nhạc hip hop, R&B. Thứ 7 là techno, tech house. Các bạn gọi là nhạc vé. Nhạc vé, Dustin không biết là nhạc gì. Nhưng mà nếu mà có cơ hội á, thì mời Hiếu và khán giả mọi người cũng có thể đến đây thử một lần để mà cảm nhận được cái không gian ở đây. Cái điều mà Dustin thích ở cái quán này là họ dùng những cái vật liệu trang trí được lấy từ những cái món đồ công nghệ mà cũ không được sử dụng nữa. Lý do mà tụi mình chọn cái địa điểm này cho Hiếu PC bởi vì Hiếu là một người chuyên viên về kỹ thuật mạng, đúng không? Và Dustin nghĩ là nơi đây cũng phù hợp với rất là nhiều đối tượng bởi vì ở đây cởi mở. Dustin đã từng đến đây. Nếu mà các bạn có dịp tới có thể gặp Dustin, sẽ thấy Dustin đứng nhảy một mình. Dustin rất là thích kiểu tự thưởng thức âm nhạc mà đứng một mình, không cần phải đông quá, không cần phải đi chung với ai. Các bạn ở đây cũng rất là cởi mở, LGBT friendly, một không gian rất là trẻ trung, năng động. Còn bây giờ chúng ta sẽ thử rượu. Hôm nay Dustin sẽ giới thiệu cho Hiếu rượu The Macallan, là một loại rượu single malt Scotch whisky, có nghĩa là rượu mạch nha đơn cất. Chai này là 12 tuổi và nó nằm trong cái dòng double cask. Nó là sự kết hợp giữa hai loại thùng gỗ sồi của Mỹ và châu Âu. Khi mà mình chưng cất whisky á và mình để vào thùng gỗ sồi 12 năm để ủ á, thì cái sự tiếp xúc của whisky với mặt trong thành thùng gỗ sồi nó sẽ cho ra cái hương vị và màu sắc rất là đặc trưng, độc đáo và không dùng bất kỳ một phẩm màu chất làm ngọt, tạo màu gì hết. Tất cả những cái màu đều là tự nhiên, natural, do cái quá trình tiếp xúc với cái thành bên trong gỗ sồi. Mình sẽ thử một chút để Hiếu có thể cảm nhận được những cái nốt hương trong đó nha. Mình sẽ ngửi trước. Dạ rồi. Khi mà Hiếu ngửi, Hiếu sẽ thấy hương vanilla. Vanilla. Đặc trưng của những loại whisky mà lấy từ vùng Speyside của Scotland á. Scotland là một cái đất nước có truyền thống làm rượu whisky và nó có 6 vùng chính luôn. Thì cái vùng Speyside là vùng to nhất và tất cả những cái rượu whisky được sản xuất ở vùng này thì thường có cái nét đặc trưng đó là có mùi vanilla. Cái này rất là đậm luôn anh, nó là nặng đó. Để được gọi là whisky thì ít nhất là phải được đạt 40%, 40 độ. Thì khi mà mình uống nhiều loại whisky khác nhau, mình sẽ cảm nhận được từng loại nó khác như thế nào. Một người mà không phải làm công nghệ như Dustin đi, mình sẽ không hiểu là cái con chip này nó khác cái con chip kia như thế nào. Đúng rồi. Chỉ có những người mà trải nghiệm và biết nhiều thứ thì họ sẽ thấy được sự khác biệt. Thì Dustin nghĩ là cái đó là do mình từ từ mình trải nghiệm với nhau thôi. Dustin sẽ pha một ly cocktail được làm từ
The Macallan Double Cask 12, bởi vì Hiếu thích uống nhẹ nhẹ đúng không? Nhẹ nhẹ. Ok. Cocktail. Mình sẽ pha một cái ly whisky, ở đây nó có cái tên của nó nhưng mà Dustin muốn Hiếu sẽ đặt tên cho cái ly cocktail này sau khi pha xong. Ok. Ok. Dạ rồi. Đầu tiên thì món này nó sẽ có cái đặc điểm rất là Vietnamese, đó là xí muội đỏ. Mình sẽ lấy một quả xí muội đỏ. Mời Hiếu PC. Rồi, em sẽ thử. Cảm ơn anh nhiều. Khi mà thử xong thì đặt tên thử Đặt nha. tên đúng không? Ừ. Cảm giác như nào? Rất là ngon anh. Lạ. Em muốn đặt cái tên này nó phải có liên quan tới cái gì nó ngọt ngọt, nó Em cảm giác được những vị gì đầu tiên khi mà uống trước? ngọt nè, Ngọt. gừng nè, Cái whisky cây nè, gừng, cái cây nè. whisky ấm ấm. Em muốn đặt cái tên gọi là chili whisky. Chili có nghĩa là cái hơi cay đúng không? Chili. Gừng hả? Ừ. Gừng, nhưng mà chili người ta sẽ nghĩ đến ớt. Ớt đúng không? Nhưng mà cái này hơi cay. Spicy. Ừ. Spicy đi. Spicy whisky. Whisky. Whisky à? Ừ, tại vì whisky đúng không? Xong rồi sẽ có một chút sweety trong đó nữa. Sweet hả? Đó. Sweety thường người ta nói sweety nó sẽ ngọt ngọt đúng không? Nhưng mà như ai rất là người ta nói chuyện rất là sweety hay là như thế nào đó thì cái này sẽ sweety. đó, whisky với lại sweety sẽ combine lại sẽ là whisky đó, em nghĩ Khó quá vậy nè. chili with spicy whisky. Ở đây cái món này thì cũng có trong menu của R102 luôn. Yeah, Nó gọi là món 102. 102 hả? Có 102. Có 102 đúng không? Câu chuyện mà Dustin thấy của Hiếu đó là mình cũng phải trải qua những cái cay đắng cuộc đời, những cái ban đầu nó khó khăn, cay, nồng. Đúng rồi. Để mà mình có thể hưởng được thành quả thì mình phải chấp nhận được bản thân, bước qua những cái sai lầm của mình. Đó mới là quá trình trưởng thành. Khi mà uống ở bên trong cái hậu nó sẽ ngọt. Đúng. Mình uống ở đầu lưỡi thì mình sẽ cảm thấy cay đúng không? Đó là một con đường không hề dễ dàng. Bây giờ thì Hiếu đang là một nhân viên an ninh mạng quốc gia của Bộ Thông tin và Truyền thông. Nhưng mà câu chuyện của Hiếu thì thật sự như một bộ phim hành động nghẹt thở. Nhưng cái kết lại rất có hậu và tươi sáng. Bar Stories là một chương trình mà tụi mình muốn tôn vinh những người thành công, có những thành quả, có sức ảnh hưởng, có những cái hoạt động đem đến những cái ảnh hưởng tích cực cho cộng đồng. Và khi mà mình nghĩ đến thành công không có phải là mình nghĩ đến chuyện là làm được nhiêu tiền, Đúng. có nhiều vật chất, có nhiều danh hiệu. Cái đó là một phần thôi. Đúng. Chương trình của mình còn nghĩ đến thành công là những người có thể vượt qua được những cái thất bại của mình để mà đứng lên. Đó là quá trình trưởng thành. Nó cũng được coi là một thành công rồi. Đúng. Đó một cái điều bất ngờ. Tại sao tụi mình lại tìm Hiếu PC? Có bao giờ bạn thắc mắc không? Em vẫn chưa, hồi giờ em chưa. Team của Dustin là có một bạn là Richard á, Hiếu đã gặp rồi. Dạ. Richard là creative của Dustin on the Go, và khi mà mình muốn làm một cái tập mà người ta không thể nào ngờ được. Bình thường Bar Stories thì có rất nhiều những người nổi tiếng, nhưng mà để tìm một nhân vật không phải là một người trong giới giải trí, không phải là quá nổi tiếng nhưng vẫn có một câu chuyện thật sự là xuất sắc đó, thì tụi mình phải đọc rất là nhiều tin tức. Khi mà đọc tới Hiếu PC, Richard mới kêu là ok, bây giờ Dustin anh đi tìm contact của anh Hiếu PC đi, bằng cách nào em không biết. Thế là Dustin mới vừa mò vô fanpage. Vừa mò vô fanpage thì nhắn tin cho bạn admin. Và admin cũng gửi lời lại cho Hiếu đúng không? Lúc đó thì Hiếu nghĩ sao? Em cũng ngạc nhiên, em cũng không biết là anh là ai. Đó, xong rồi cũng kêu thôi mấy bạn admin thôi cứ gửi info qua cho em, thông tin qua cho em sẽ tự liên lạc. Thế trước giờ lúc mà Hiếu về lại Việt Nam là năm 2020 là tháng mấy? Tháng 8. Lúc đó Hiếu có nhận được nhiều cái lời mời gọi phỏng vấn, trò chuyện. Thì Hiếu thường trả lời như thế nào? Thường là chia sẻ câu chuyện của mình
chia sẻ câu chuyện về mình đã vượt qua khó khăn như thế nào, rồi những bài học, rồi những kinh nghiệm về an toàn thông tin. Thì khi mà Dustin và Richard tìm thông tin của Hiếu á, thì Richard mới lên LinkedIn. Ở LinkedIn là một cái app mà dùng cho những người mà đang tuyển dụng hoặc đi tìm việc, đúng không? Hiếu có để ở trong cái profile của LinkedIn là convicted Cyber criminal, có nghĩa là người đã phạm tội có liên quan tới tin tặc, gọi là tội phạm máy tính. Đó là một cái dòng miêu tả vô cùng ấn tượng. Dustin dám chắc là chưa có một ai tự tin để chia sẻ về quá khứ của mình một cách thẳng thắn như vậy. Và nhất là ở trong một cái app như LinkedIn, khi mà bạn quyết định làm điều đó, bạn nghĩ gì? Bạn có đắn đo không? Bạn có nghĩ là làm điều này sẽ gây đến hậu quả gì không? Không, tại vì thứ nhất là ai cũng biết hết. Rồi em cứ nghĩ đơn giản là cái câu chuyện của mình nó giống như một cuốn sách mở vậy thôi. Bạn sẽ mở cho mọi người cùng biết. Tại vì nó là một sự thật. Mà sự thật thì đâu có gì phải che đậy nữa đâu. Nhưng ngày xưa của em sống che đậy sự thật. Nhưng bây giờ em muốn sống một cách mở mang. Đó là lúc mà một hacker bước ra ánh sáng. Đúng rồi, nó phải bước ra ánh sáng. Tại vì sống trong bóng tối nó mệt mỏi lắm. Nếu như mà những hacker khác á, họ vẫn còn đang sống trong bóng tối á, thì theo bạn là đó là lựa chọn hay là bắt buộc họ phải như vậy? Đó là lựa chọn. Điều gì đã thay đổi lựa chọn của bạn? Mọi người yêu thương xung quanh mình, họ có niềm tin ở mình, họ có một cái niềm hy vọng với mình, thì mình không muốn làm họ thất vọng. Cái lúc mà Hiếu đang thực hiện những cái phi vụ của mình, có ai đó là nhắc nhở không? Có ai biết không? Gia đình, bạn bè có ai biết? Có. Gia đình mình biết là mình em là làm những chuyện có nói chung là có kiếm ra nhiều tiền, nhưng mà vẫn không hiểu cái tố chất của công việc là như thế nào. Đó, nhưng mà thành ra là họ không thể nói được, nhưng mà vẫn khuyên là nên làm gì làm cũng phải có suy nghĩ một chút. Nhưng mà ngày xưa thì em này rất là ích kỷ. Thứ nhất là ích kỷ, thứ hai là cái tôi nó quá cao, cái niềm kiêu hãnh, không có để tâm tới mọi người xung quanh. Đặc biệt thậm chí tới ba mẹ mà còn lừa dối, mà thành ra là khi mà về thì muốn bóp lịch hết tất cả, tại vì không muốn giấu gì nữa. Cái độ tuổi đó Dustin nghĩ là cái chuyện mà mình luôn nghĩ về bản thân của mình, cái tôi của mình lúc nào cũng cao về vợi là một cái chuyện bình thường. Dustin cũng vậy, chẳng có gì mà mình muốn kể với ba mẹ hết. Đúng rồi. Mình cảm thấy là không việc gì mình phải chia sẻ những điều mình nghĩ hết. Nếu mà bây giờ để gặp lại anh chàng Hiếu lúc đó là mấy tuổi mình bắt đầu đi New Zealand nhỉ? Lúc đó em có 20 tuổi. Đây là Hiếu PC 20 tuổi, PC 32. Đâu? Nói chuyện với Hiếu PC 20 tuổi. Nên dừng lại những cái gì mình đang làm để mà suy nghĩ, đặc biệt là suy nghĩ lại hết tất cả những mối quan hệ xung quanh mình. Biết ai là người lợi dụng mình, biết ai là người yêu thương mình, để mà mình biết cái cách nào để mà mình tránh được. Mọi người hay hỏi là nếu được quay lại quá khứ bạn có thay đổi điều gì không, hay là bạn muốn để mọi thứ y như vậy? Thì Hiếu thì sao? Nếu em trở lại ngày xưa, em sẽ tiếp tục đi học hơn là bỏ học giữa chừng. Thì như vậy sẽ có một cái cuộc sống nó êm đềm hơn, mà nó sẽ thành công hơn. Nếu mà suy nghĩ lại á, những cái công việc mà em làm ngày xưa có thể kiếm nhiều tiền đi, nhưng mà chưa chắc nó sẽ ổn định bằng một cái công việc nó hoàn toàn hợp pháp, mà có thể là kiếm nhiều tiền hơn là công việc bất hợp pháp. Đó. Công việc bất hợp pháp nó chỉ là công việc kiếm tiền một cách nhanh chóng, nhưng mà nó lại không có sự bền vững, lúc nào mình cũng cảm thấy sợ hãi. 25 tuổi là cái lúc mà mình nhận cái bản án 40 năm. Hãy tưởng tượng lúc là 25 tuổi. Ok, giờ Dustin 33 và 25 thì lúc Dustin đang còn đi học, mới vừa đi làm. Cảm giác của bạn khi bạn nghe cái mức án 40 năm thì lúc đó phản ứng của bạn là gì? Lúc đây giống như là rớt xuống địa ngục trần gian vậy đó. Nhiều hồi là em muốn thắt cổ tự tử luôn. Cuộc đời đã chấm dứt tại đây rồi. Cái suy nghĩ đó chỉ thoáng qua trong đầu hay là bạn đã có kế hoạch cho nó luôn? Cái chuyện mà suy nghĩ đó thoáng qua trong đầu thôi á, nhưng mà nó cứ dằn vặt mình suốt ngày suốt đêm, là trong vòng 2 tháng trời đầu tiên. Tại vì không có gia đình nè bên cạnh, không có ai nói tiếng Việt với mình, cũng không có ai hướng dẫn mình gì hết. Rồi tới một nơi đất lạ quê người như là nước Mỹ, cái nền văn hóa hoàn toàn khác, thành ra là rất là khó khăn, đến nỗi mà trầm cảm luôn.
hầu như là ăn uống rất là thất thường, rồi suy nghĩ rất là bi quan. Điều gì đã làm cho bạn bỏ cái suy nghĩ Là muốn tự tử? cái suy nghĩ tới những người yêu thương xung quanh mình, đặc biệt là ba mẹ mình. Tức là mình sẽ không Đó. nỡ làm điều đó. Đúng rồi, có thể ví dụ như nếu không có ba mẹ thì chắc có lẽ là không có sự hiện diện của mình ở đây, nhưng mà nhờ cái tình yêu thương của ba mẹ mà bây giờ Hiếu Easy ở đây để nói chuyện với anh. Mối quan hệ của Hiếu với lại ba mẹ có thân thiết với nhau nhiều không? Có, em rất là thương ba mẹ, cực kỳ thương ba mẹ. Hoàn toàn những cái tiền ngày xưa em đều lo hết cho ba mẹ, cho gia đình, không chỉ riêng cho bản thân mình. Ngày nào em cũng muốn được nói chuyện với ba mẹ, ngồi ăn uống, rồi dẫn ba mẹ đi đây đi đó. Anh có đọc Dạ. những cái điều đó trong Dạ. những bài phỏng vấn của em trên báo. Em rất là thích được nhìn thấy ba mẹ vui vẻ, đặc biệt là ba em sức khỏe không tốt, cho nên là muốn cho ông bà có tinh thần thoải mái, lạc quan. Đầu tiên là Hiếu đi New Zealand đúng không? Dạ. Sau khi mà ở New Zealand có một vài phi vụ nhỏ rồi thì mình cũng quay về Việt Nam. Tại sao mình lại không dừng lại lúc đó mà mình lại tiếp tục sang Mỹ? Ngày xưa khi về Việt Nam, sau khi mà đi New Zealand á, bị sự cố thì về Việt Nam thì cũng bị mấy cái vụ như là lấy thông tin rồi tài khoản rồi nọ vậy đó ở bên New Zealand, thì cũng xém điện nữa bị bắt, thì thành ra mới chạy về Việt Nam. Khi chạy về Việt Nam ban đầu thì cũng muốn hoàn lương, cũng muốn được đi học rồi tiếp tục lại một cuộc sống bình thường. Thế nhưng là cám dỗ của xã hội, của những bạn bè xấu xung quanh, cái đồng tiền nó quá dễ, thành ra là cứ đi theo, là cứ tiếp tục đi cho tới lúc bị bắt ở bên Mỹ. Vì cái đồng tiền đôi khi nó nguy hiểm lắm, đặc biệt là khi mình ở cái tuổi trẻ đó, mình chưa hiểu được cái giá trị đồng tiền nó như thế nào. Có một cái khoảnh khắc nào trong đầu trong cái giai đoạn mà mình quay lại Mỹ nè, mình tiếp tục bước vào con đường đó, mình có bao giờ nghĩ là rồi có một ngày mình sẽ phải trả giá không? Hay là lúc đó mình hoàn toàn nghĩ là không, nếu mà mình cẩn thận thì mình có thể Đúng như rồi. thế này được? Mình Ngày nghĩ như thế nào? xưa rất là hiếu thắng, nghĩ mình là ăn ở on top of the world vậy, giống như là đang ở trên đỉnh, mình không có chịu leo xuống, cứ nghĩ là mình hơn tất cả mọi người, mình kiếm được rất là nhiều tiền rồi, nhưng mà không bao giờ nghĩ tới cái chuyện là mình sẽ có ngày bị bắt. Giống như là mình bị ngủ quên trên chiến thắng. Chính cái lúc đó là cái lúc mà mình đã sập bẫy. Đúng rồi. Bên Mỹ họ đã liên hệ với mình bằng hình thức nào? Dần dần em thông qua một cái người bạn của em. Người bạn này bị bắt trước, xong rồi mới chính cái người này dụ mình qua bên đảo Guam. Người này đã từng giao dịch với mình rất là nhiều lần, cho nên mình tin tưởng họ. Tin tưởng đó. Thường nha, trong những cái bộ phim viễn tưởng nói về hacker hay là công nghệ thì thường sẽ có một tổ chức, ít có khi nào mình hoạt động độc lập, sẽ có những người đứng đầu có kinh nghiệm. Thì không biết là ở trong cái tổ chức của mình có tổ chức không, mà mình có những người đứng đầu để như nói với Hiếu là mày không nên làm như thế này, nên dừng lại đây hay không, hay là mình là người tự quyết định mọi thứ? Em là người tự quyết định mọi thứ. Khi ở Việt Nam em không tin tưởng một ai, cũng không bao giờ lộ diện trước cộng đồng hay là ở ngoài xã hội. Ngoài xã hội người ta nhìn em một người bình thường, không phải là hacker hay là gì hết, đơn giản họ nghĩ mình là con nhà giàu. Nhưng mà không phải, toàn bộ là những cái gì mình kiếm được là do mình hết, mình kiểm soát hết, không cho một ai kiểm soát. Kể cả người yêu? Kể cả người yêu cũng không biết luôn, không biết sự thật, nói chung là không biết gì hết. Wow, nếu mà sống mà phải giấu một người yêu mệt lắm, rất là mệt. Suốt ngày phải kiếm đủ thể cách để mà lừa dối rồi biện đủ cớ. Cuộc sống như vậy thì theo Hiếu miêu tả, nếu mà nhiều tiền thì cũng có đáng sống không? Không. Nếu mà em nói với lại Hiếu cách đây cỡ 10 năm trước đi thì không nên sống. Nó rất là mệt mỏi. Rất là mệt mỏi. Suốt ngày phải nói dối nè. Bạn bè hỏi ủa nay làm cái gì? Mình đâu có biết nói mình làm cái gì đâu. Mình phải luôn có một kịch bản. Nói là ồ nhà mình có tiền trúng đất này nọ vậy thôi, làm bất động sản này nọ. Chứ mình đâu có nói là ồ mình làm cái này làm cái kia được. Hiếu có nhiều bạn bè rất là nhiều. Ngày xưa em có rất là nhiều bạn bè, nhưng mà họ không biết là mình làm gì. Khi chơi với bạn bè đến một cái mức nào đó sẽ có một số người bạn thân của mình sẽ đi sâu vào cuộc sống của mình, nhưng mà Hiếu làm sao để ngăn lại? Giữ hết tất cả mọi mức bạn bè đều là bình thường thôi, không bao giờ có bạn bè thân. Đến bây giờ? Tới bây giờ thì có, ngày xưa thì không. Thậm chí những người bạn ngày xưa khi mình bị bắt, họ rất là ngạc nhiên, họ không nghĩ ra được, họ không hiểu được chuyện gì. Họ không hiểu ra được. Tại vì họ nghĩ ngày xưa là em nói là nhà em có hotel, khách sạn ở Sài Gòn, có bất động sản ở Sài Gòn này nọ. Nhưng mà tới lúc bắt ra họ mới ngỡ ra là ồ đâu phải như vậy. Fast forward, chạy nhanh tua nhanh tới cái lúc mà mình ở Mỹ lãnh án 7 năm. Đó đến 13 năm. 13 năm trước. 13 năm. Và bạn đã hoàn thành trong 7 năm.
Thì theo bạn cái điều gì đã giúp cho bạn giảm án từ 13 xuống còn 7 năm? Chắc đó là sự cố gắng, cái tâm huyết mà mình muốn hoàn lương đó. Là mình muốn giúp tất cả mọi người xung quanh mình, đồng thời là mình muốn sử dụng cái tài năng của mình để mà cống hiến cho xã hội. Thì từ đó bên Mỹ họ mới giảm án. Không, nhưng mà tại vì Dustin rất là tò mò nha. Khi mà ở trong cái môi trường tù thì họ có những cái buổi gì để mà mình có thể chia sẻ, mình chia sẻ với ai cái nguyện vọng của mình, làm sao để họ thấy được cái sự thay đổi, sự hoàn lương của mình? Nó có những cái chương trình, ví dụ như là mình muốn tham gia những cái khóa học, như em đã tham gia những cái khóa học như là 9 tháng ở trong một cái môi trường giống như quân đội vậy đó. Trong đó mình sẽ được chia sẻ với lại mọi người xung quanh mình. Một cái nhóm như vậy cỡ 10 mấy người, 20 người. Rồi mình đứng trước tất cả mọi người, mình chia sẻ câu chuyện của mình, rồi mình đưa ra những cái gì sai lầm của mình, rồi những bài học. Có một câu chuyện nào mà Hiếu cảm thấy ấn tượng nhất ở trong lúc 7 năm đó? Một người bạn, anh bị xử 30 năm, nhưng mà hiện tại thì anh ở được 19 năm rồi. Anh còn cỡ 7-8 năm nữa mới ra. Anh rất là hiền, anh dạy cho em sự điềm đạm đó. Anh rất là nhẹ nhàng trong tất cả mọi thứ. Anh học đạo mà, anh học đạo Phật. Thành ra là anh chia sẻ cho em những cái gì mình nên làm, mình nên nói một cách từ tốn, điềm đạm. Thành ra em thấy cũng rất là hay. Tại vì nếu mà nhìn nhận bản thân em ngày xưa, em là một người rất là nôn nóng, cọc tính. Thành ra là khi mà nhìn nhận là bản thân mình, nhìn nhận là những gì anh nói, mình thấy là đúng. Mình nên nhẹ nhàng, mình nên chia sẻ thẳng thắn, nhưng mà một cách tình cảm, chứ không phải là cáu gắt hay là bực bội. Cũng không bao giờ phàn nàn bất cứ một ai hết. Bây giờ em sống rất là đơn giản nha. Ví dụ như ai nói xấu gì em cũng cười. Hay là ai làm gì mình không tốt, hay là như thế nào đó, cũng cười thôi. Nói chung là mình sống không có cầm lên. Làm sao để sống một cách điềm đạm, nhẹ nhàng đó nhưng vẫn giữ được cái lửa quyết tâm trong con người? Anh có nói với em một câu là cứ sống cho hiện tại thôi. Làm sao mình vui cho hiện tại. Một ngày mình có 24 tiếng đúng không? Làm sao mình sống trọn vẹn 24 tiếng. Đừng nghĩ ngày mai, nghĩ hôm nay thôi. Ngày mai chưa tới mà. Hôm nay làm sao mình sống tốt ngày hôm nay là ok. Ngày mai tính tiếp. Ngày hôm nay mình phải enjoy chứ. Còn cái chuyện gì xấu tới với mình thì mình chết, let's go. Mình chỉ bỏ qua vậy thôi. Mình đâu có muốn hủy hoại một ngày của mình đâu. Một ngày có 24 tiếng chứ mày. Với lại mình đâu biết ngày mai mình có sống hay không. Bây giờ Dustin cũng vậy. Covid, đại dịch, mọi người sẽ không biết được ngày mai chuyện gì. Đúng rồi, mình đâu biết đâu. Đó cũng là một cái tác để thức tỉnh cả nhân loại luôn, thật Chính sự. xác. Có một cái Dustin tò mò, ở trong tù người ta có dạy về an ninh mạng không? Cái đó là em được train riêng. Tại vì có những người sẽ không được như vậy. Em sử dụng kỹ năng của mình, hiểu biết của mình, rồi được train thêm từ họ. Thành ra là em hiểu thêm về cái cách điều tra tội phạm. Cái đó không học được nếu mà mình tự làm một hacker tự do. Đúng rồi. Họ gọi cho mình đi học thêm những trường tâm lý. Em học 3 năm tâm lý con người. Wow, cái đó rất là đã. Tâm lý con người, tâm lý tội phạm, tâm lý tất cả các loại tâm lý. Tại vì suy cho cùng á, khi mình làm cái gì cũng phải có liên quan tới tâm lý. Kinh doanh cũng phải có tâm lý. Đúng, tâm lý khách hàng. Thậm chí bar on the go cũng phải là có tâm lý trong đó. Đúng. Cái gì cũng phải có tâm lý, tất cả mọi người. Nếu như mà không có cái vụ đó xảy ra, chắc là Hiếu có ước mơ nghĩ là mình sẽ apply vào một công việc cho mật vụ Mỹ này nọ, hay là một cái cơ quan nào cao cấp ở nước ngoài như thế? Em không nghĩ như vậy. Tại vì cái đó không phải là một cơ hội mà mình bắt buộc là mình phải làm để mình được trở về sớm. Đó. Mình không làm mình đâu được về sớm đâu. Cái hay của họ là họ không hứa trước, cứ làm đùng một cái, một ngày ông luật sư gọi ok về. Wow. Nói chung là như một cái gì đó, một cái món quà gì đó thượng đế ban tặng mình mà không nghĩ tới là một ngày nào đó mình sẽ nhận được. Trước cái ngày được thông báo về là mình vẫn đang nghĩ là 13 năm, mình còn 6 năm nữa. 6 năm nữa rồi. Plan của mình 6 năm sau khi ra tù mình sẽ làm gì, mình có nghĩ tới không? Em nghĩ là em chỉ viết sách thôi chứ em không làm được gì nữa. Tại vì lúc đó mình đã đi trễ với lại xã hội rồi, thời đại rồi. Còn bây giờ là em về là vẫn còn rất là kịp, lại đúng thời điểm. Nếu mà so với Mỹ với Việt Nam thì mình còn thua xa ở Mỹ quá. Nhưng mà em đã bắt kịp được ở bên Mỹ rồi. Thì thành ra em về Việt Nam thì em thấy cũng không có hụt hẫng gì mấy. Em thấy cứ đi thôi, không có gì hết, không có gì ngỡ ngàng mấy. Trong những năm tháng mà học về an ninh mạng ở trong tù, có bao giờ bạn có một cái suy nghĩ lên là mình sẽ hack luôn cái system đó? Cũng có nhiều hồi, ví dụ như em thì được giao trọng trách với một cái nhóm nó gọi là cái cám dỗ đó. Nhưng mà đôi khi mình nghĩ lại mình cũng hơi sợ, với lại mình đã trong hoàn cảnh đó rồi, thành ra là mình cứ làm chuyện tốt thôi. Đặc biệt là trong cái nghề nè, thậm chí là những cái anh em trong nghề của em ở hiện tại ở Việt Nam đi hay ở bên ngoài cũng vậy, đôi khi họ cũng bị cái sự cám dỗ. Có bao giờ bạn cảm thấy sợ chính mình không? Có chứ. Tại vì khi mà mình được nắm cơ sở dữ liệu rất là lớn, mình được mời đồ ăn trước mặt vậy đó. Đúng rồi, tự nhiên mình nghĩ tới mình có thể bán cục này lấy mình đóng tiền. Nhưng mà khi mình nghĩ lại quá khứ của mình đi tù này nọ, bây giờ mình lại làm như vậy nữa,
nó lại không hay, cho nên thôi. Nếu mà em nghĩ lại thì ai cũng có sự cám dỗ trong cái quá trình đi làm hay một cái công ty nào đó. Cám dỗ nhỏ. Quan trọng là họ có biết control hay có biết kiểm soát mình không thôi. Hiếu nghĩ là trong cuộc đời có bao nhiêu lần mình có second chance, cơ hội thứ hai? Em nghĩ em là cơ hội cuối cùng rồi, không còn second chance nữa. Last chance. Last chance. Bây giờ là phải làm mọi thứ đúng. Không có làm the same mistake again. Yeah. Nói chung là không có lặp lại cái lỗi lầm đó nữa. Never make the same mistake. Nếu mà làm lại mình quá dở. Em từng đã nói với lại ba mẹ em là một câu như thế này: nếu em về sớm mà em vẫn là con người ngày xưa thì tốt nhất là không nên về, tốt nhất là còn nên nằm trong đó. Khi nào mà hoàn thiện trở thành một con người tốt thì mới về. Anh tin là ba mẹ em rất tự hào khi nghe em nói điều đó. Câu chuyện của em á, anh nói thiệt là có thể nó rất khác xa với những cái câu chuyện của các hacker, các bộ phim viễn tưởng. Em có nghĩ là ngày đó em sẽ cố vấn nội dung trong bộ phim về hacker không? Cũng có người họ muốn mua lại câu chuyện của em, Mua lại câu chuyện để làm phim. Nhưng mà hiện tại thì em vẫn đang trong giai đoạn thương lượng. Nếu mà để làm một bộ phim về hacker á, thì chi tiết nào mà trong những bộ phim thương mại của hacker trước đây mà bạn thấy nó phi lý, nó không hề giống nhất? Đơn giản như hack dùng cái đồng hồ hay là một cái thiết bị gì đó từ xa rồi hack trong vòng mấy giây. Cái đó là không thể hả? Cái đó nghe nó hơi cấu quá. Hoặc là có thể trong vòng một tích tắc có thể là hack cho được vệ tinh rồi quan sát được người này người kia. Ủa vậy chứ em cũng đang ngồi một nơi mà em hack một cái nơi ở trên nửa bán cầu bên kia mà. Thì đúng rồi, nhưng mà ý nó là cái viễn cảnh là ví dụ như hack vào vệ tinh đó, điều khiển vệ tinh rồi không, rồi có thể theo dõi được người này người kia từng chi tiết. Có thể nó đi xa quá với lại xa quá với lại cái nghề này tương lai vẫn còn có thể. Anh nghĩ chúng ta có đúng thể rồi. hack được vệ tinh không? Em nghĩ không? Có chứ. Nói chung là có người đã từng hack vệ tinh chứ, nhưng mà nó không Hành tới động. nỗi nó như trong phim. Anh hay coi phim hành động như Điệp viên 007 đi hơn, là có thể thấy được ví dụ như đang đi đường này có kẻ thù đi nó đi thẳng tiếp hay sao đó. Nói chung là nó Còn về một diễn viên đóng vai hacker thì sao? Khác cái giống gì với một hacker thực tế? diễn viên hacker ví dụ như anh coi cái phim gì Mr. Robot trên Netflix đó. Cái phim đó là về hacker này nọ. Nói chung là cũng hơi cấu nhưng mà nó cũng có một phần nào đó đúng thôi. Em nghĩ cỡ khoảng 60-70% là đúng, còn lại là nó hơi cấu. Tại vì nó phải có một chút action, chứ cái nghề của em đôi khi nó cũng hơi nhàm chán. Nhàm không? Nó cũng hơi tại vì nó không giao tiếp với ai đúng không? Đúng rồi, nó hơi nhàm chán, nó hơi khô. Khi mà mình hack thì mình rất là tập trung, rồi mình đọc rất là nhiều mã code, rồi mình phải nghiên cứu về hệ thống. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với trò chơi để thay đổi không khí. Trò chơi này rất là phù hợp với những người mà học tâm lý giống như là Hiếu. Two truths and a lie, 2 điều nói thật và 1 điều nói xạo. Luật chơi là Dustin và Hiếu lần lượt mỗi người sẽ nói 3 điều về bản thân, và người còn lại sẽ có 60 giây để tra khảo. Hết 60 giây sẽ quyết định xem trong 3 câu đó câu nào là câu nói xạo. Ai bắt đầu tụi xì? Ai thắng thì đọc 3 câu trước ha. 1, 2, 3. Khi yêu ai đó, tôi rất thích ngửi mùi cơ thể của họ dù là bất kỳ chỗ nào. Điều thứ hai, cuối cấp 3, thay vì viết lưu bút, tôi đã đốt hết nhật ký viết chung với người yêu cũ. Câu thứ 3, tôi từng quên khóa cửa nhà, bị trộm vào phòng lấy hết đồ đạc lúc đang ngủ và không mặc gì. Sau đó 3 tiếng thì mới thức dậy và cửa nhà thì mở toang. Có 60 giây để Hiếu tra khảo Dustin. Như cái câu thứ hai, anh đốt nhật ký đúng không? Cái đó là xảy ra khi nào anh? Cấp 3 xong là mình thường viết lưu bút nhưng mình không. Mình đốt. Tại sao anh đốt nhật ký? Tại vì người yêu Dustin không có chấp nhận bản thân. Bạn ấy là nam và bạn ấy muốn kiểu thay đổi. Bạn ấy nghĩ là nên kết thúc tại đây. Trộm đột nhập vào nhà khi anh quên khóa cửa, chuyện đó là xảy ra khi nào? Cách đây khoảng chừng 2-3 năm. Em nghĩ câu thứ hai với lại câu thứ ba là đúng. Thì em chọn đi câu nào là câu anh nói xạo? Câu đầu tiên. Đáp án là Hiếu sẽ uống 1 ly. Trời ơi, trời ơi. Câu nói xạo của Dustin: cuối cấp 3 thay vì viết lưu bút tôi đốt hết nhật ký viết chung với người yêu cũ. Không có chuyện đó. Không có chuyện đó. Ok, anh chọn đi. Qua mặt được người học tâm lý rồi. Hàng của Hiếu, ly ở giữa. Đây đúng không? Nước lọc. May quá. Tôi từng hack email của bạn gái. Câu thứ 2, tôi từng hack hệ thống của trường Đại học Khoa Tự nhiên. Câu thứ 3, tôi từng hack CIA của Mỹ. Mục đích của việc hack email của bạn gái là để làm gì? Để xem điểm thi
của bạn gái như thế nào. Điểm thi không phải là thông tin cá nhân lắm. Ngày đó khi mới quen bạn gái thì cũng chưa biết gì nhiều, thành ra là cũng muốn chứng tỏ là mình có thể hack được email bạn gái vậy đó. In ra một cái tờ giấy trong một cái email cho bạn gái coi là cái này có phải email bạn gái không. Xong rồi bạn gái rất là bất ngờ với cái chuyện đó. Câu thứ hai là khi tôi hack trường đại học học tự nhiên, ủa Hiếu có học bao nhiêu lâu? Cỡ gần 2 năm. Lúc mà hack trường đại học tự nhiên thì cái mục đích là gì? Để phá hoại là chủ yếu, tại vì thích lấy thông tin đề thi. Còn CIA là cái lúc đó hack ở bên Việt Nam hay bên Mỹ? Bên Việt Nam chứ. Mục đích của hack CIA là gì? Là lấy thông tin đi bán, lấy tiền chứ. Ok, hết giờ. Dustin sẽ nghĩ là trong 3 câu của hacker Ngô Minh Hiếu, hack email của bạn gái á, nghe rất là dễ thương nhưng mà nó có khả năng mà có với một cái lứa tuổi mà tò mò, yêu đương, nhưng nó không phải là mục đích tối cao của một người làm hacker. Hack trường đại học có thể có, hack CIA là đương nhiên có thể có. Dustin sẽ chọn câu nói xạo là hack email của bạn gái. Sai, anh mời luôn. Đây, nghe anh đầu tiên. Vậy cái con sai là con nào? CIA. Em chỉ hack vô cơ sở dữ liệu của Mỹ thôi, Homeland Security đó. Vậy là mình đã hack email bạn gái rồi. Mình hack xong rồi mình nói gì để cho người ta cảm thấy là mình kiểu wow. In ra luôn cái email luôn. Rồi bạn gái lúc đó phản ứng như sao? Mất hồn. Mất hồn. Không ai dám làm bạn gái luôn á, thiệt á. Nước lọc. Nước lọc hả? Ê, xui vậy. Nếu mà mình quen một người mới, mình có định giới thiệu là hacker không? Thì bây giờ ai cũng biết, ví dụ Bây giờ ai cũng biết đúng không bên. bây giờ có nói hay không nói thì ai cũng biết, thành ra thôi. Ví dụ như bạn gái, em đến với anh là bởi vì em biết anh là hacker á, thì sao? Cái đó phải suy nghĩ lại. Nhiều khi là có vấn đề. Để coi thử em làm cái gì đã. Cho đó xin hỏi nha, từ lúc mà mãn hạn tù á, Hiếu trở về Việt Nam là một quyết định là lựa chọn của Hiếu hay là có một lời mời nào đó? Có thể bạn sẽ tìm được công việc tốt ở rất là nhiều nơi trên thế giới chứ không phải là quay về Việt Nam. Quay Việt Nam nhiều khi mình không biết phải đối diện với gia đình và bạn bè ra sao, đúng không? Đúng. Em lựa chọn em về Việt Nam tại vì em có thể ở Mỹ nếu em muốn. Vấn đề ở đây là ba bị ung thư giai đoạn cuối đó, thành ra là em muốn về dù cho thế nào em không phải về. Khi bạn về, bạn có sẵn sàng để đón nhận những phản ứng tích cực lẫn tiêu cực từ xã Có hội chứ. không? Cái ngày mà em rớt xuống đây tận cùng, sau rồi cái ngày em giác ngộ, cái ngày em giác ngộ là em mới nhận ra một điều: mình sống có bao lâu đâu, cứ chấp nhận cái gì nó đến với mình thì nó đến thôi. Mình cứ sống tốt, sống vui vẻ, sống lạc quan. Nói về chuyện phản ứng tích cực, có bao giờ có những bạn trẻ hơn nhắn tin cho mình là anh là thần tượng của em? Dạ có. Em đã học một bài học á, là không bao giờ mình ngủ quên trên chiến thắng. Thứ hai nữa là không bao giờ mình lấy những cái lời chúc mừng hay là những cái lời tăng bốc đó, mình không để tâm đến chuyện đó nhiều. Nếu mà để tâm đến chuyện đó nhiều là thành ra là mình có một cái niềm tự hào quá cao đó, thành ra là mình sẽ không có thể nào tập trung được cho cái công việc chính mà mình đang muốn làm. Tốt nhất là nên khiêm tốn. Hiếu là một trong những trường hợp rất là may mắn khi mà mình mắc một cái sai lầm, mình sửa sai, mình hoàn lương, mình trở về, mình được mọi người công nhận sự hoàn lương. Có một câu chuyện thật mà Dustin đọc trong cuốn sách Thiện Ác và Smartphone của Đặng Hoàng Giang. Tội phạm là hai cô bảo mẫu hành hung trẻ khi mà người ta gửi đến nhận nuôi và hai cô đó bị kết án á. Dạ. Thì cái cô mà nhân viên bác Đặng Hoàng Giang đã đến gặp cô ấy và tìm hiểu cuộc sống của ấy sau khi đã bị kết án xong đã ra tù. Bác Đặng Hoàng Giang có nói một cái điều rất là hay là xã hội của chúng ta quen là tuyên dương những người làm nên thành công, có những cái đóng góp, nhưng có ai nghĩ đến việc mình sẽ làm một cái buổi tiệc chào mừng những người quay trở về từ khi mà họ hoàn lương, họ ra khỏi tù, sửa sai. Đúng rồi. Chúng ta thường bỏ quên những người đó. Thì Hiếu có nghĩ là điều này là cái điều mà mình cần thay đổi trong nhận thức của xã hội hay không? Đặc biệt là xã hội ở Việt Nam. Tại vì như bên Mỹ đó, có những người họ ra tù họ rất là thành công hơn cái những lúc trước khi họ ở tù. Thành ra là ở Mỹ nó có những cái bài báo hay là những cái tổ chức đó họ tuyên dương những người đó. Họ ra ngồi, họ hoàn lương, họ làm được điều tốt cho xã hội. Ở Mỹ họ rất là open ở chỗ là họ lấy những câu chuyện đó để mà họ đi truyền cảm hứng cho những người khác. Ở Việt Nam không có. Hiếu là một trong những trường hợp đầu tiên. Hiếu có nghĩ là mình sẽ làm điều gì đó để đóng góp vào cái sự thay đổi về nhận thức của xã hội hay không? Như cách em đang làm là hiện tại là đang chia sẻ, truyền cảm hứng lại cho thế hệ trẻ. Không chỉ là về nhận thức về an toàn thông tin, còn về nhận thức về cái đạo đức làm người. Những cái sai lầm, chỉ rõ cho các bạn những sai lầm của mình, rồi những cái hậu quả, rồi sau đó là rút kinh nghiệm. Cái kinh nghiệm của mình ra sao? Hiếu tạo một cái fanpage 200.000 người follow. Mình cũng để ý là trong cái phần miêu tả đó bạn cũng ghi rất thành thật, giống như trong LinkedIn. Đúng rồi. Convicted. Đúng rồi. Có khán giả, có audience bạn trẻ nào vào và hỏi cái điều đó? Có.
họ rất là ngạc nhiên, họ cũng rất là bất ngờ ở chỗ là mình quá thành thật. Cũng có người là họ cũng kêu là chuyện quá khứ rồi thôi, cứ đừng nhắc tới Đen Chi. Nhưng mà cái vấn đề ở đây là không phải là cái chuyện quá khứ hay không, vấn đề ở đây là mình phải chỉ rõ cho họ biết là mình đã từng như vậy. Con người ai cũng có quá khứ, đồng ý là vậy, nhưng mà mình nên chia sẻ những kinh nghiệm cho thế hệ tiếp theo, phải cho thế hệ tiếp theo hiểu là cái sự thành thật nó quan trọng như thế nào. Cái thành thật với lại bản thân mình là cái khó nhất, tại vì không ai muốn nhìn nhận cái sai của mình hết, đó là một điều 100%, không ai muốn nhận cái sai. Chính vì vậy mà ở trên không gian mạng, cái nơi mà người ta dễ bị lừa nhất. Đúng rồi. Đen Vâu có một cái bài hát, không biết là Hiếu nghe chưa, hôm nay trời nhiều mây cực á. Trong đó có cái câu là ở trong rừng còn an toàn hơn ở trên mạng. Chính xác. Là một đứa trẻ Gen Z đi, sống lớn lên trong thời đại công nghệ, không biết làm sao để mà họ có thể xây dựng được một cái lớp bảo vệ bản thân, hay một cái ý thức để bảo vệ trước những cái trò lừa trên mạng. Thứ nhất là họ phải hiểu được những thủ thuật căn bản về an toàn thông tin nè. Thứ hai là họ phải hiểu biết, họ nên xem những kênh YouTube hay nè, những cái tài liệu hay, những cái bài báo hay ở trên. Làm sao biết cái nào hay là cái nào dở? Tụi tin bây giờ đa phần là thích giải trí nhiều hơn là xem cái bổ ích. Họ thích xem những cái gì bạo lực, nó hơi scandal một tí là họ thích như vậy. Vậy an ninh mạng là gì? Nó có giống như là kiểu ở đây mình có công an, chính phủ, cảnh sát. Thì trên mạng nó có những thế lực như vậy không? Hay là chúng ta sẽ phải tự bảo vệ mình, ai chết thì chết? Chúng ta phải tự trau dồi kiến thức cho bản thân. Thì em làm an ninh mạng thì đa phần là có những lỗ hổng nào đó của một hệ thống thì mình báo cáo, của một tổ chức nào đó hay một công ty nào đó thì mình báo cáo cho họ để họ sửa chữa. Cái mấu chốt đó nó cũng phải là chỉ là một phần thôi, phần còn lại là cũng phải là cái nhận thức của con người. Ví dụ như một hệ thống tốt đi hơn, nhưng mà cái người sử dụng họ không biết cách bảo vệ họ thì cũng như không. Ví dụ như ngân hàng họ bảo mật rất là tốt, nhưng mà người sử dụng là không biết cách để mà tự bảo vệ mình. Ví dụ như một người nào đó gửi cho anh một cái đường link hay một đường dẫn nào đó dẫn dụ anh nhập tên với mật khẩu đăng nhập vô một ngân hàng của anh đang xài, trong khi ngân hàng nó cũng đã cung cấp cho mình những kiến thức như vậy mà mình không đọc, suy cho cùng cũng là lỗi của người sử dụng. Khi mà mình trở về Việt Nam, mình thấy thế giới mạng ở Việt Nam nó khác với lại thế giới như thế nào? Cái nhận thức của con người Việt Nam về an toàn thông tin rất là kém. Như cái dự án tâm huyết nhất của em hiện tại là dự án chống lừa đảo. Tình trạng ở Việt Nam mình lừa đảo, giả danh, rồi những cái tin xấu độc hại rất là nhiều, đặc biệt là trên YouTube nè, trên Facebook nè. Tuy là ý tưởng đã cũ rồi, bên nước ngoài đã có rồi, nhưng Việt Nam chưa có ai làm. Chưa ai làm. Tại sao vậy? Cũng có thể là có nhiều người họ đã muốn làm rồi, nhưng mà họ lại không làm tới nơi tới chốn. Em không bao giờ bỏ cuộc. Nếu em đã làm, em phải làm cho tới cùng. Cho dù có khó khăn cỡ nào, em cũng phải làm cho tới cùng. Thứ hai nữa là em có cái mối quan hệ xung quanh mình, những cái người tài giỏi xung quanh mình. Em làm cái đó trước khi em nộp đơn xin việc cho chính phủ? Em làm cái đó sau khi. Thì vì khi mà mình có được cái cánh cửa là mình mở ra, mình có một công việc ở chính phủ rồi, thì mình sẽ có nhiều mối quan hệ để làm, có nhiều cái. Cũng chưa hẳn đâu, tại vì những cái mối quan hệ xung quanh của em là toàn là bạn bè em thôi. Bạn bè trong giới hacker ngày xưa, rồi bạn bè ở hiện tại là những người tài giỏi em gặp là hết cùng làm những cái này. Cái này thực ra nó cũng không phải là thuộc về em nữa, giờ nó không phải là thuộc về em nữa. Tuy rằng là nó bắt đầu từ em, nhưng mà bây giờ nó là tất cả của mọi người xung quanh em. Có một cái suy nghĩ lóe lên trong đầu, giả sử như trong quá trình mà Hiếu đang ở Việt Nam, đang làm chống lừa đảo, Hiếu sẽ có khả năng tìm ra một hacker khác. Dạ có chứ. Hiếu sẽ phản ứng như thế nào? Sẽ nói chuyện với cái người hacker đó để cho người ấy tự hoàn lương, hay mình sẽ nhờ sự can thiệp của chính phủ? Thường là em sẽ chia sẻ với họ trước. Vậy hả? Em đã từng gặp một số trường hợp như vậy rồi, em hiểu. Chưa tìm nó ra thôi, nhưng mà đã gặp. Đa phần thì tuổi trẻ thôi, nhưng mà mình cũng chia sẻ với họ. Mấy đứa nó cũng rất là mến em, cho nên là cũng chịu theo. Đó chính là những người mà thần tượng. Đúng rồi. Suy cho cùng thì tuổi trẻ bồng bột mà. Trách nhiệm của Hiếu không chỉ là một người làm cho chính phủ, một người sửa sai nữa, mà bạn là một thần tượng của những người trẻ hơn. Còn rất là nhiều người xung quanh kia, có thể là họ đã nghe tên chưa được gặp mặt, có thể họ làm trong lĩnh vực công nghệ hoặc không. Nhưng mà Dustin nghĩ câu chuyện của Hiếu thực sự là một câu chuyện có giá trị nhân văn. Không phải ai cũng dám đứng lên sửa sai, nhận lỗi và thành thật với bản thân. Cái điều thành thật với bản thân như hồi nãy bạn nói là cái điều khó nhất. Khó nhất. Khi mà mình vượt qua được cái đó rồi, mình cảm thấy rất là happy. Em nhớ cái ngày mà em giác ngộ, ngày 3 tháng 9 là cái ngày đó em cảm thấy giống như em được giải thoát. Tại vì mình đã thành thật với bản thân hết 100% rồi. Tất cả những lỗi lầm, những cái gì mà mình giả dối ngay từ bản thân mình cho tới mọi người xung quanh mình chấp nhận điều đó. Tự nhiên cái ngày đó mình bật khóc. Xong cái mình mới nhận ra một điều là cuộc sống này đơn giản chỉ là gói gọn chỉ 2 chữ tình yêu thôi. Tình yêu cho chính bản thân mình
Nếu mình không yêu được bản thân mình, sao mình yêu mọi người khác được? Gia đình mình là quan trọng nhất, rồi bắt đầu tự nhiên mình cảm thấy mọi thứ nhẹ nhàng. Có một cái dự án nữa hình như mà mình chưa nhắc tới, đó là cyberkids.vn đúng không? Cyberkids là những lớp học, những cái bài học online nè. Hiện tại dự án đang chạy ở Hà Nội. Em thì đứng với cái dạng là tư vấn những cái bài, những cái kinh nghiệm, cái Cyberkids bảo vệ trẻ em trên không gian mạng. Các bạn trẻ dưới 16 tuổi. Đúng rồi. Hy vọng là các phụ huynh, các bạn trẻ đang xem hãy thử vào truy cập chống lừa đảo.vn và cyberkids.vn cyberkids.vn để có thể tự bảo vệ bản thân mình. Ừ. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ đến với nhân vật tiếp theo. Đây là trò chơi mà Dustin cùng với lại hai Hiếu PC và Hiếu thứ hai, chúng ta sẽ chiến đấu trong trò chơi liều ăn nhiều. Dustin vòng đầu sẽ làm người trọng tài, Hiếu PC và Hiếu thứ hai sẽ là người thách đấu nhau. Dustin sẽ đọc chủ đề và sau đó hai người tù xì, ai thắng thì được thách trước. Trong 30 giây tôi có thể kể được bao nhiêu cái topic này. Nếu bạn kể đúng và đủ số lượng mà bạn đã thách trong 30 giây, bạn thắng. Bạn sẽ chọn cho người thua một ly bất kỳ ở trên bàn. Trong đây chúng ta sẽ có 6 ly nước thường và 6 ly nước thánh. Tôi là Dustin và tôi chấp nhận luật chơi này. Tôi là Hiếu PC và tôi chấp nhận luật chơi này. Tôi là Hiếu thứ hai và tôi chấp nhận luật chơi này. Yes. Bây giờ Trần Minh Hiếu và Ngô Minh Hiếu, tên cũng khá giống nhau. Similar. Chúng ta sẽ bắt đầu trò chơi và hai bạn tù xì trước xem ai là người thách. Ok. Ok, Hiếu PC sẽ là người thách nha. Trong 30 giây, bạn kể được bao nhiêu bộ phận trên cơ thể bắt đầu bằng chữ C? Em 5. 6 nè. Ok, mời em. Ủa gì vậy? Ok. Thời gian bắt đầu kể. Chân. Bất kể cái gì. Chân. Chết rồi, có khả năng là ly đầu tiên. Lần đầu tiên đó. Sao không nghĩ ra gì hết nhỉ? Cổ. Hai. Cổ tay. Cổ tay. Cổ chân. Cổ chân. Cô năm hết giờ. Bây giờ Hiếu PC sẽ chọn cho Hiếu thứ hai một ly bất kỳ. Lên nào. Ok. 1, 2, Mọi 3. người á. Vô. Thường hay thánh? Thánh à. Ổn không? Ổn. Ấm đúng không? Ấm. Nước lọc ở trên bàn. Ok, vậy thì Hiếu thứ hai thua, vào đây đổi chỗ. Ok. Rồi, cái này khó nha. Tôi xài ha. 1, 2, 3. Ok, em thua rồi. Trong 30 giây, bạn kể được bao nhiêu tên đường có 4 chữ ở thành phố Hồ Chí Minh? Dustin kể được 5, 6. 7. Mời anh. 1, 2, 3, let's go. Nguyễn Thị Minh Khai, Nam Kỳ Khởi Nghĩa, Hải Thượng Lãng Ông, Cách mạng 8, trời cái cha, bà Nguyễn Thanh Quang, Huyền Trân Công Chúa, chà, còn cái gì Nguyễn gì nữa? Nguyễn trời ơi, mình 7 là mình sai lầm luôn á Hiếu. Nguyễn Thị gì? Hết giờ rồi. Đây anh. Còn gì nữa không? 4 chữ không? Em không nghĩ ra nổi luôn á. Em thiệt bảo đây. Nói đi. 1, 2, 3. Nước thường. Nước thường hả anh? Vậy là em ra đúng không? Đúng. Good luck. Hy vọng là em cứ ngồi đây mãi luôn, không đi sao uống gì hết. Rồi bây giờ Good luck. phải xử lý anh Hiếu ok. rồi. Ok. Rồi. Ok, câu hỏi là bạn kể được bao nhiêu loài vật không có lông? Em nghĩ là em kể được 4 á. Nghĩ em kể được 5. Mời anh. 2, 3. Con chuột. Con chuột có lông. Chuột có lông. Có những con không có lông chứ. Bỏ tiếp đi. Bỏ hả? Con chó nó cũng không có lông, nhưng có một số loài nó không có lông. Giống gì? Đó em không biết nha. Không được. Không được luôn không? Oh my god, cái này căng nha. Trời ơi, nghĩ đi. Có. Em nghĩ ra chưa? Không có lông. Không có lông, con vật không nhất thiết phải trên cạn đâu. Vậy hả? Nó có thể. À, con cá sấu nè. Không có lông. Đúng. Con gián. Con gián và chứ. Em ơi, kể được bao nhiêu nè? Em nghe giun.
Jun. Con bò ngựa. Nguyên một đống. Rồi đúng Con rồi, bò con nhiều mà côn trùng á là Không không có có lông. Đúng rồi, mấy con bò sát là không có lông. Không lại tới. Chúc mừng em, bây giờ em Yeah, chọn yeah. cho Hiếu PC một ly. Em phải chọn một Hãy ly nè. với Hiếu PC đi. Đức Khánh này. Này ly này đi anh. Cái này dưới nước 1, 2, 3, vô. Mày quay nước lọc. Trời. Nước lọc. 1, 2, 3. Rồi ok, thắng. Trong 30 giây kể tên các loại củ. Em nghĩ là em kể được tầm củ 5 đấy. 6. Thôi, xin mời anh. 2, 3. Củ khoai mì, củ cà rốt, củ khoai tây, củ sắn, củ khoai môn, củ hành, củ kiệu. 7 rồi nè. Nữa không? Nữa, tiếp tục anh. Củ cải trắng. Ok. Ok em hiểu anh rồi, em hiểu anh rồi, ok. Hy vọng là Hiếu thứ hai sẽ lên gặp Đức Thánh. Mời em. Không thể nào mà 2 lần được. Ok, nước lọc. Nước lọc. Ôi, hên quá. Hên Mừng quá. em. Rồi, chúc mừng anh. Em hiểu ý anh rồi. Em hiểu. Ủa hiểu gì? Nãy giờ hiểu hoài luôn. Hiểu chuyện gì ta? Vấn đề là anh chơi cái này rất là giỏi. 1, 2, 3. Trong 30 giây, kể tên các thiết bị không thể thiếu của máy tính. Vậy là mình thua chắc rồi. 4. Em kể được 6. Cái này tôi thắng rồi. Thua chắc rồi. 7, 8. Đi. Đi không? 1, 2, 3. RAM nè, CPU nè, chuột nè, bàn phím nè, màn hình nè. Rồi mainboard nè. Đó. Chip nè. Speaker. Loa. ok. Xong đủ. Phải. Cái này nữa hả? Cái này em biết rồi. Em nhìn là biết rồi. Dù là nước thánh cũng không để sót một giọt. Anh đâu có chơi giỏi đâu. Không, cái câu đó thì thua là đúng rồi anh. Trong 30 giây kể tên các món bánh được gói bằng lá. Em kể được 4. Em kể được 5 á. Kể được 6. Xin mời anh. Ok, 6 đúng không? 1, 2, 3. Bánh chưng nè, Ừ. bánh tét nè. Ừ. Biết cái loại bánh đó mà không biết tên. Nhiều cái ăn được. Bánh giò. Bánh nậm. Bánh nậm chính xác. Bánh chuối nướng. Bánh Cũng mới có 5 thôi. 6 đúng không? Sao còn thiếu một cái. Là thua đúng không? Thua rồi. Em nghĩ là ly này nè. Ly này đúng không? Nước Khánh đó anh. Anh uống đi anh. Vô đi. Nước Thánh. Đúng rồi đó. Tục xịt. 1, 2, 3. Ok. Trong 30 giây kể tên các cây cầu ở thành phố Hồ Chí Minh. Ờ, Cái này em không biết không? Bỏ tay. 4, 5, 6. 7. Mời em. 7. Ồ, căng đó. 1, 2, 3. Cầu An Sương, cầu Mỹ Thuận, cầu ngay cầu Dược Cộng Hòa. Cầu Dược Cộng Hòa. Cầu Cộng Hòa, cầu trên đường Cộng Hòa. Là cầu gì, tên gì? Thôi rồi, cứ giữ nó đi. Ok. Lát nữa mình check sau. Tiếp. Cầu Ánh Sao. Cầu Cầu ở Sa Lộ Hà Nội. là cầu gì? Thì em biết đó có cái cầu. Tiếp đi. Cái tên của người ta là cái gì? Hết giờ rồi, hết giờ. 4, thấy chưa? Thấy chưa, em đã bị anh giết chết. Nhưng mà cảm giác không hợp với món này rồi đấy. À. 1, 2, 3. Trong 30 giây, kể tên các môn học có ở cấp 3. Dễ. 5. Em sẽ kể Sáu. được 5. 7. 8, 9. 10. Mời anh.
Mời anh. Ok, Trong 30 giây hơi khó. Ok, 1, 2, 3. Toán, văn, lý, hóa, sử, địa, giáo dục công dân, thể dục, tiếng Anh, tiếng Pháp. Anh học tiếng Pháp cho nên kể nha. Vậy 10 rồi. Đủ rồi. 10 rồi. Vậy đủ rồi. Dễ quá ta. Dễ. Đáng lẽ em đóng 11 cũng được. Giết người không? Giết đi anh. Giết hả? Rồi, trúng rồi. Nhiệt mồi biết rồi. Màu gì? Màu trắng đó mà. Màu nó hơi vàng vàng một chút là biết rồi. Không có màu nước thánh nào màu vàng hết đó. Em thấy là nguy hiểm rồi đó. 1, 2, 3. Mà chủ đề về giải trí, âm nhạc rồi đó. Trong 30 giây liệt kê tên các rapper Việt Nam. Ok. 10. Nó vô 10 luôn rồi, mới vừa nó vô 10 luôn là nó hiểu là nó gây sức ép đúng không? Gây sức ép. Căng thẳng. Anh cũng cố gắng. Anh 11. Em lên 12 luôn á. Em mà lên em phải lên 14, em bứt phá chứ em lên 12 thì Không, bây giờ em lên 12 trước để cho nhường chỗ cho anh. thì mời em. 1, 2, 3. Binz, Đen Vâu, Cam, Hiếu thứ hai, Hurricane Manbo, DSK, Son 7, MC Ki, Triducky, Thành Jo, Rich Joy, B-Ray. Trời ơi, hai cái chương trình gộp lại là hết luôn. Lên Rất dễ. Quá dễ. Rồi bây giờ em chọn cho anh, em đếm số 1, 2, 3, 4 đến 4 cái ly trên cùng, em chọn số mấy? Ok, em chọn ly số 2 theo số của em đi. Ok. Đó là công bằng phải không mọi người? Nước rồi. Wow. Ok. Rồi, ok. Câu hỏi xàm như sau. Trong 30 giây kể tên các loại quả có 1 hạt. 4 loại. Kể được đâu đó chắc cũng 6 loại. Ok, mời em. Mời. 6 đúng không? 6. Cảm thấy hối hận rồi. Hối hận không? Em mất hồn. Em kể cho đời. Không, anh nghĩ là em rất dũng cảm. 6 quả có 1 hạt. Được. 3, 2, 1, vô. Xoài. Trái táo. Nếu mà nói táo xanh của Việt Nam. Dạ, táo xanh, táo Ok, xanh, táo hai nhỏ. tiếp. Tá tàu đó. Táo tàu được. Hai mắc ca. Quả dứa. Ở dưới. Không, hạt của nó rất nhiều ở trên bên ngoài. Có không, môn này em tệ quá. Em ly đầu tiên. Giống như anh đoán được cái ly nước thánh luôn rồi đó. Em cảm giác là anh đoán được luôn ly đó, ly nước thánh ấy. Anh biết anh tên là gì đó. Chắc chắn luôn. Chút. Từ từ, nếu mà đây là ly nước thánh này em kiểm tra thử là nó có khác gì Đâu đâu. kiểm tra gì được không? Chắc chắn luôn. Đúng không? Dạ. Trò chơi đã kết thúc. Bây giờ còn 2 nước lọc thì mình uống mỗi đứa ly để chứng Một minh cho lần mọi đi người chúc nó mừng nước đi lọc. anh. Ok. Cảm ơn cả hai anh chàng Hiếu. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với phần không thể thiếu của Ba Live để giới thiệu 2 ca khúc đến từ Hiếu thứ hai và Gutnang. Và như thường lệ, đây là một phần không thể thiếu của Bar Stories. Chúng ta hãy cùng đến với Bar Live và chào đón phần trình diễn của Hiếu thứ hai. Từ đâu bây giờ logo Nichiwana lên từng góc như là Goku Suseya. Vì này hao trong bar dù cho tụi mình ghét cái song pha. Tao nghĩ đâu không xa này những tấm phát từ trong love pop ta ratata. Thân bên là kẻ thù là Aladdin và Jafar. Staying humble là Kendrick Lamar. Tài năng hiếm có được từ nhóm gợt mà đa. Cách cầm mic như bị nẹp vai. Có một sự thật Hiếu thứ hai này đẹp trai. Coi tao là một người nông dân vì tao đào hoa. Luôn luôn bắt nắng ngay từ màu da. Nếu như ta là doanh nhân âm nhạc là cái business phải thật nhanh chân quyết lên hoàn thành cái wishlist. Rock LV superstar Burberry trong thật gang phải thật sang Gutnang yo. Chơi bên này trong nhà đến nó biến thành villa. Cho bên cái mình nghe đến nó biến thành diva. Chơi bên này trong pub rồi nó biến thành club. Ở trên bàn từng là bao thuốc trước khi biến thành shisha. Chơi bên này trong nhà đến nó biến thành villa. Cho bên cái mình nghe đến nó biến thành diva. Chơi bên này trong pub rồi nó biến thành club. Ở trên bàn từng là bao thuốc trước khi biến thành shisha. Okay, Bar Stories with Dustin, Hiếu PC, let's go. Mambo,
Hiếu thứ hai, nhìn tụi anh thật cool, lạnh như băng mà không cần cố. Tên tôi lên càng cao như B-Ray trong thành phố. Bài ra bài liên tục lặp lại như một tần số. Còn bạn trai cũ của em mà mò tập fuck cứ một thằng ngố. Nợ tay phải gạt cần số, còn tay trái đi cầm vô lăng. Nhìn tụi anh như băng khủng bố nên cầm tay lái là phải đầu găng. Chạy đến khi mà không vô gì mới dừng cơ. Lên đây đâu dễ, bắt kịp anh thì không thể, nhưng Nguyễn trong tay em ngừng mơ. Sắc đẹp là điều thứ nhất để làm một nửa kia Hiếu thứ hai. So if you wanna suck my DM let it slide. Anh của em thì dễ, không bao giờ có chuyện ngược lại nên sẽ nhiều mảnh vỡ và có một vai bắn là bang bang. Make you dance dance with the main Hurricane can những ngày lang thang sẽ còn sang trang âm nhạc bang bang. Nerd gang gang đi hàng ngang ngang pop the champagne. You gotta stick to the plan. Bị những cú sút trên thăm bang. Có thể coi tao Johnny Dan. Tất cả mọi thứ làm bằng vàng. You gotta stick to the plan. Bị những cú sút trên thăm bang. Có thể coi tao Johnny Dan. Tất cả mọi thứ làm bằng vàng. Baby I'm cool. Giờ ta lên nó cần một ít nên tụi anh cool. Chỉ dừng chân you wanna people say cool. Hẹn gặp lại gỡ và thích nên là thích thì cool, mà không thích thì cool. So cool. Giờ ta lên nó cần một ít nên tụi anh cool. Chỉ dừng chân you wanna people say cool. Hẹn gặp lại gỡ và thích nên là thích thì cool, mà không thích thì cool. So cool. Yeah I'm cool. Nên là thích thì cool, mà không thích thì cool. So cool. Yeah I'm cool. Nên là thích thì cool, mà không thích thì cool. Wow, Hiếu thứ hai. Rất là cảm ơn Hiếu. Hiếu đã đem đến một cái medley liên khúc của hai bài là Cua và Chơi. Thì Dustin biết Hiếu thứ hai thông qua King of Rap, là bạn ấy kiểu tỏa sáng trong chương trình đó. Không biết là sau khi nghe xong thì Hiếu PC thấy như thế nào? Em thấy rất là hay. Đây là lần đầu tiên em nghe rap Việt. Lần đầu tiên nghe rap Việt. Rất là hay. Là follow Hiếu thứ hai liền á. Dạ. Chú xin số họ liền. Cho anh hỏi cái này nè, anh không hiểu là khi mà mình hát làm sao mình phải để cái tay như vậy, là mình phải để vô mũi như này em? Đối với mọi người thì em không biết, nhưng mà đối với em á, cái này là để giữ khoảng cách giữa em với cái micro. Là không bao giờ bị quá gần, không bao giờ bị quá xa. Là mình không có đụng micro vô miệng. Dạ đúng rồi. Nhưng mà sao ca sĩ thì không ai làm gì nhỉ? Em không biết nữa, mà kiểu tại vì ca sĩ đó, nếu mà họ đứng vậy nè thì cái tư thế họ không có thay đổi nhiều. Còn mình là mình cứ vậy nè. Đó là lý do mà em nghĩ là em rất là dễ bị phân tâm. Và bây giờ thì Hiếu thứ hai sẽ trình diễn bài thứ hai. Thì đối với bài tiếp theo này thì em sẽ trình diễn một ca khúc tên là Hẹn gặp em dưới ánh trăng. Thì ca khúc này em viết cùng với team của em là Great Nan. Và hôm nay có mặt ở đây là Hurricane. Let's go. Ok, xin chào mọi người. Mình là Hurricane và các bạn đang nghe Hẹn gặp em dưới ánh trăng, right? Let's go. Chút thôi mà thời gian trôi, em dừng lời, em nhìn em từ một phút thôi, để mà đôi môi mang nụ cười, dòng suy nghĩ đang còn vắt ngang, nhiều giây trôi qua em thì vẫn đang, em nhanh chạy ngay đến nơi anh hẹn, mà bài hát em thích vẫn còn phát vang, chờ em trong đêm và rồi bật khóc, ngồi đôi cười khẽ như là Batman, đừng đang cô đơn như một thằng ngốc, như trong cơ nhảy trên những nấc thang, không yêu thêm một ai, nếu mà sau người đó không phải em, cơn mưa kia mà phai. Từng ngọn đèn đường sẽ cháy lên và dòng thời gian đứng yên cho một tình yêu mãi mãi và anh mơ khi sớm mai ta còn ở bên như lúc này. Và trên môi son giày cao gót buổi tối Sài Gòn, we both wild and a nice young. Bước đi cùng nhau con đường mãi mòn, trên tay một điếu thuốc cùng với hạt lon. Ngày mai không tồn tại, rượu không cần rót vì mật ngọt em đầy tay. Cho nhau một điều nhảy, tôi đều trên bờ vai. Yêu đi em vì thời gian không đợi cho ai, và anh muốn siết chặt vào bờ môi nàng. Em như sóng biển và kim khôi vàng, em có ước sống mãi trong giây phút này bên như lúc này nên em có mấy thời gian. Whisky không say bằng ánh mắt em, giai điệu êm ái cho nghi ngất thêm. Hai ta khiêu vũ với ánh đèn đường, đây say quên hết một sự fuck dumb. Những khoảnh khắc y như lúc này chỉ trải qua một lần trong đời, tay đi mất thật nhanh hơn những gì mà em mong đợi. Để lý trí em hỏi, con tim em trả lời, thề với ánh trăng là sẽ cạnh mây không rơi. Trước khi bình minh, trước khi ngắm thấy mây xanh, nói cho tình yêu trước khi gió theo bay nhanh. Nếu điệu nhảy này sẽ có dài đến mãi mãi, liệu em từ chối hay là nắm lấy tay anh không yêu thêm một ai? Say what? 1, 2, 3 không yêu thêm một ai. Nếu mà sau người đó không phải em, cơn mưa kia mà phai.
Rồi từng ngọn đèn đường sẽ cháy lên và dòng thời gian đứng yên cho một tình yêu mãi mãi. Và anh mơ khi sớm mai ta còn ở bên như lúc này, không yêu thêm một ai. Nếu mai sau người đó không phải em, cơn mưa kia một phai. Và từng ngọn đèn đường sẽ cháy lên và dòng thời gian đứng yên cho một tình yêu mãi mãi. Và anh mơ khi sớm mai ta còn ở bên như lúc này. Bar Stories. Hẹn gặp em dưới ánh trăng. 2021 Redman, Hiếu thứ hai và Hurricane. Let's go. Wow. Sau khi nghe bài thứ hai xong thì Hiếu PC thấy như thế nào? Em thấy như là rap Mỹ vậy đó. Rất là cool, rất là excellent. Không, anh thấy là nó rất Việt Nam chứ. Nhưng mà cái giọng điệu, cái style, cái style Tự nhận là Johnny Đen nè. Johnny Đen hả? Johnny Đen. Cái mô hình mà các bạn đang làm đó là Girl Nang á. Yeah. Thì các bạn đang hoạt động như thế nào? Độc lập nè hay là như là một nhóm? Cái Girl Nang thì tụi em giống như là một cái crew, hay là còn nếu mà gọi cao hơn xíu có thể gọi là một cái label. Thì tụi em hỗ trợ lẫn nhau thôi, là vẫn là independent. Thế thì sau này các thành viên cũng ra những cái single riêng đúng không? Yeah. Chúc cho Girl Nang, Hiếu thứ hai, Hurricane và các thành viên còn lại sẽ có một cái năm bùng nổ với âm nhạc của mình. Yeah. Cái điều mà Dustin quý nhất á ở các anh chàng này á là họ hoạt động độc lập. Họ tự quản lý bản thân, họ collab với nhau trong các thành viên trong đội, collab với những người ở ngoài nữa. Đó là một cái việc rất là khó, bởi vì để quản lý bản thân mình như là một nghệ sĩ á, rất là cực. Nhưng mà nó cũng có thể làm được nếu như mà họ thực sự hiểu cái chất nhạc, cái style, cái dòng nhạc, cái bản thân của họ, đúng không? Yeah. Cố gắng lên nha. Thank you. Cảm ơn. Rồi, Good luck. cảm ơn. Thank you. Yeah. Ok. Thank you, okay. Thank you. Hẹn gặp em dưới ánh trăng của Girl Nang đã kết thúc Bar Stories ngày hôm nay. Hy vọng là mọi người đã có một thời gian vui vẻ cùng với Bar Stories Bar Live. Hẹn gặp lại mọi người trong những chương trình tiếp theo nhé. Bye bye. Bye bye. Hãy bấm đăng ký để xem những chương trình mới nhất của Dustin on the Go.